Tiếp tục liên quan đến xung đột ở Đông Âu, một cựu tư lệnh NATO mới đây cho rằng quân đội Nga ở Ukraine có thể hụt hơi vào cuối mùa đông. Ở chiều ngược lại, Tổng thống Putin được người đồng cấp Cộng hòa Serbia trực thuộc Bosnia tặng thưởng huân chương cao quý. Những vấn đề nổi cộm khác trên toàn cầu. Cựu Tổng thống Brazil đang ở Mỹ trong lúc biểu tình bùng phát. Tổng thống Biden thăm Mexico, chính sách về người di cư sẽ thay đổi. Bộ trưởng cực hữu của Israel ra lệnh bỏ cờ Palestine ở nơi công cộng. Cuộc đua tàu ngầm đang khiến châu Á căng thẳng hơn. Trung Quốc tiếp tục nới lỏng chính sách mua bán nhà. Tất cả sẽ có trong chương trình thời sự quốc tế ngay sau đây. Ngọc Mai xin chào mừng quý vị đang đến với chương trình thời sự quốc tế ngày hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Cựu lãnh đạo NATO James Stavridis cho biết trong một cuộc phỏng vấn mới đây rằng ông tin các lực lượng Nga ở Ukraine sẽ bị hụt hơi vào cuối mùa đông này khi cuộc chiến vẫn diễn ra rất quyết liệt. Trong lần xuất hiện trên chương trình buổi sáng Cast Roundtable của đài phát thanh WAPC có trụ sở tại New York, tướng Stavridis nói với người dẫn chương trình John Catsimatidis rằng không có bên nào tạo ra được đột phá trong mùa đông. Thật không may, cơ hội bắt đầu đàm phán lại là sau mùa đông. Người Nga sẽ bị hụt hơi, mất nhiều người và thiết bị. Về phía Ukraine, áp lực từ phương Tây nhằm tránh phải trả giá đắt hơn sẽ trở nên đáng kể. Khi kết hợp tất cả lại với nhau, dự đoán sẽ có thêm nhiều trận chiến nữa. Tất cả hãy thúc đẩy một cuộc đàm phán vào khoảng giữa năm 2023. Nhận xét của ông Stavridis được đưa ra khi đại sứ Ukraine tại Hoa Kỳ Oksana Markarova cho biết vào hôm Chủ nhật 8 tháng 1 rằng hàng tỷ đô la do Washington cung cấp trong nỗ lực hỗ trợ cuộc phản công của họ đối với Nga đã được sử dụng tốt. Quốc hội Mỹ tháng trước đã thông qua gói ngân sách của chính phủ trị giá 1,7 nghìn tỷ đô la Mỹ, bao gồm 45 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine và các đồng minh khác trong NATO. Một số nhà lập pháp Đảng Cộng hòa đã công khai bày tỏ sự không hài lòng với việc tiếp tục viện trợ cho Ukraine. Bà Markarova nói trên chương trình Face the Nation của CBS, mỗi đô la Mỹ trao cho chúng tôi đều sử dụng nó vào mục đích tốt. Chúng tôi đang sử dụng nó như một khoản đầu tư vào cuộc đấu tranh chung cho các nền dân chủ. Tổng thống Nga Vladimir Putin đã được lãnh đạo người Serbia ở Bosnia, ông Milorad Dodik, trao tặng huân chương vào Chủ nhật ngày 8 tháng 1 trong một buổi lễ đánh dấu ngày quốc khánh của Cộng hòa người Serbia tự trị bên trong Bosnia. Ông Dodik nói thêm, lãnh đạo Nga được trao huân chương vì sự quan tâm và tình yêu đặc biệt đối với nước Cộng hòa của Serbia, cũng như công lao trong việc phát triển và tăng cường hợp tác giữa hai bên. Huân chương sẽ được ông Dodik mang đến cho Tổng thống Putin trong lần gặp kế tiếp giữa hai người. Cộng hòa Serbia trong lòng Bosnia là một khu vực tạo thành nước Bosnia cùng với liên bang Bosnia Croatia tự trị. Ông Dodik, Tổng thống của khu vực, là người từ lâu ủng hộ mối quan hệ với Nga hơn là với phương Tây, đã ca ngợi Tổng thống Putin là chỗ dựa đáng tin cậy cho Cộng hòa người Serbia. Theo ông, nhờ vị thế của Tổng thống Vladimir Putin và sức mạnh Liên bang Nga, tiếng nói và vị thế của nước Cộng hòa Republika Srpska đã được lắng nghe và tôn trọng. Sau cuộc tấn công của Nga vào Ukraine, ông Dodik đã cố gắng ngăn chặn các nỗ lực của Bosnia trong việc tham gia các biện pháp trừng phạt của Liên minh châu Âu đối với Moscow. Đồng thời, các phái viên Nga thể hiện sự ủng hộ đối với ông Dodik. Tháng trước, Nga đã lên án EU cấp tư cách ứng cử viên cho Bosnia để gia nhập khối. Trước đó, họ cảnh báo sẽ coi động thái của Bosnia gia nhập NATO là một hành động thù địch. Cựu Tổng thống cực hữu của Brazil, ông Jair Bolsonaro, được cho là đang ở bang Florida của Mỹ khi những người ủng hộ của ông xông vào Quốc hội và tòa án tối cao của đất nước, khiến Đại sứ quán Hoa Kỳ phải cảnh báo công dân tránh khu vực có các tòa nhà chính phủ. Ông Bolsonaro đã ở Florida từ cuối tháng 12. Theo The New York Times, cựu Tổng thống ở trong một ngôi nhà tại khu vực Orlando khi ông phải đối mặt với một số cuộc điều tra ở Brazil bắt nguồn từ thời gian tại vị. Cựu Tổng thống Bolsonaro, người đã thua trong cuộc tái tranh cử vào tháng 10, đã từ chối công nhận chiến thắng của Tổng thống cánh tả Luiz Inácio Lula da Silva. Ông từ lâu đã công khai đặt câu hỏi về tính chính xác của các cuộc bầu cử ở Brazil. Vào Chủ nhật ngày 8 tháng 1, người ủng hộ ông đã tiếp cận Quốc hội và Tòa án tối cao, cũng như dinh Tổng thống. Những người ủng hộ ông Bolsonaro đã ở lại thủ đô Brasilia kể từ khi ông thua trong cuộc bầu cử tháng 10. Tổng thống Lula gọi các cuộc biểu tình ở Brasilia là hành động của những kẻ phá hoại và chủ nghĩa phát xít. Đại sứ quán Hoa Kỳ cho biết trên Twitter, truyền thông và cảnh sát báo cáo rằng một cuộc biểu tình phản dân chủ đã trở thành bạo lực. Họ hiện đang chiếm giữ các khu vực ở trung tâm Brasilia, bao gồm Quốc hội Brazil và các khu vực xung quanh quảng trường thành phố.
Cảnh sát Brazil đang phản ứng. Công dân Hoa Kỳ được cảnh báo tránh khu vực này cho đến khi có thông báo mới. Vụ đột nhập các tòa nhà chính phủ Brazil chỉ diễn ra 2 ngày sau khi lễ kỷ niệm 2 năm cuộc nổi dậy ngày 6 tháng 1 ở Hoa Kỳ. Cả hai viện của Quốc hội đều không họp và Tổng thống Lula không có mặt ở dinh Tổng thống khi người biểu tình tiến vào. Tổng thống Joe Biden có cơ hội để đảo ngược di sản thất bại về an ninh biên giới khi tới dự hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo Bắc Mỹ ở Mexico City, thủ đô của Mexico. Hoa Kỳ và Mexico có lợi ích chung trong việc đảm bảo an toàn biên giới của mỗi quốc gia, nhưng trong 2 năm qua, các chính sách biên giới thất bại của chính quyền ông Biden gây ra tác hại đáng kể cho quan hệ hai nước. Cuộc họp này là cơ hội quan trọng để đưa ra một chiến lược mới. Từng tham gia vào việc cố vấn cho cựu Tổng thống Trump trong các cuộc đàm phán với Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador, ông Chad Wolf, cựu Bộ trưởng An ninh Nội địa dưới thời cựu Tổng thống Trump, đã đưa ra lời khuyên cho Tổng thống Biden về cách có thể thực hiện kế hoạch biên giới nước Mỹ trên hết, có lợi cho cả hai quốc gia. Theo ông Wolf, để chấm dứt nạn buôn người chưa từng có kéo dài hơn 2 năm qua, Tổng thống Biden phải có một cuộc đối thoại cứng rắn với Tổng thống Mexico Obrador để thiết lập các mục tiêu rõ ràng và cụ thể mà mỗi quốc gia phải chịu trách nhiệm. Bước đầu tiên, Tổng thống Biden nên thừa nhận cuộc khủng hoảng đang tồn tại ở biên giới và hiện trạng là các cơ quan kiểm soát biên giới không hoạt động tốt, sẵn sàng ứng phó với hoàn cảnh như hiện tại và thay đổi khi cần thiết, như trường hợp hiện nay là dấu hiệu của khả năng lãnh đạo trong khu vực sẽ ảnh hưởng đến Tổng thống Mexico. Dưới thời chính quyền ông Trump, khi Hoa Kỳ thực hiện nghiêm túc các trách nhiệm về an ninh biên giới, có thể đạt được tiến bộ trong đàm phán với Tổng thống Mexico. Khi Tổng thống Trump đe dọa áp thuế, Tổng thống Mexico đã chứng minh rằng ông có khả năng hợp tác trong việc hạn chế người di cư bất hợp pháp. Vào năm 2019, Tổng thống Mexico đã điều động lực lượng vệ binh quốc gia Mexico để bảo vệ biên giới phía nam của nước này với Guatemala, ngừng cấp giấy phép lao động cho người nước ngoài bất hợp pháp và chấm dứt chuyến tàu Nam Bắc được gọi là quái vật, nơi những người di cư bất hợp pháp hy vọng để đến Hoa Kỳ. Quan trọng nhất, chính quyền Trump đã đàm phán về sự ủng hộ của Tổng thống Mexico đối với chính sách Remain in Mexico rất thành công. Trong đó, những người nhập cư bất hợp pháp đợi ở Mexico cho đến ngày ra tòa di trú ở Hoa Kỳ. Đây là hình ảnh của mối quan hệ song phương hiệu quả. Tiếp theo, chính quyền Biden cần đưa ra các chiến thuật mới, sáng tạo mà cả hai quốc gia nên thực hiện để đánh bại các băng đảng. Ngoài đường biên giới chung, cả hai quốc gia đều có kẻ thù chung là các băng đảng tội phạm của Mexico. Trong nhiều thập kỷ, cả hai quốc gia đều đau đầu trong cuộc chiến chống lại các băng đảng. Cách tiếp cận cũ sẽ không hiệu quả và cả hai quốc gia nên khôn ngoan khi sử dụng tất cả các nguồn lực sẵn có, bao gồm các lựa chọn quân sự, an ninh mạng và tăng cường áp lực lên ngành dịch vụ tài chính để đóng băng tài sản của các cá nhân có liên quan. Cả hai quốc gia đã tránh né vấn đề này quá lâu, đến lúc phải nghiêm túc thực hiện. Những khuyến nghị này là cần thiết vì các chính sách biên giới mở mà chính quyền ông Biden đưa ra vào đầu nhiệm kỳ đang có nhiều tác hại. Tổng thống Mexico đã kết luận một cách hợp lý rằng việc sử dụng các nguồn lực để thực thi luật nhập cư của đất nước không còn đáng giá nữa khi chính quyền ông Biden khuyến khích những người di cư có tay nghề trên khắp thế giới đến Hoa Kỳ. Ông ấy thậm chí còn thừa nhận rằng những người di cư coi ông Biden là tổng thống di cư và rất nhiều người cảm thấy rằng họ sắp đến được Hoa Kỳ vì có ông Biden. Tệ hơn nữa, làn sóng di cư ồ ạt đến biên giới phía nam của Hoa Kỳ đã làm suy yếu nỗ lực của Mexico trong việc đánh bại các băng đảng tội phạm. Mỗi người nhập cư bất hợp pháp bị buôn lậu hoặc buôn đến biên giới Hoa Kỳ đều phải trả cho các băng đảng hàng chục nghìn đô la. Chỉ trong vài năm, các băng đảng Mexico thu về 13 tỷ đô la một năm so với 50 triệu đô la một năm vào cuối chính quyền Trump. Sự hài phóng tài chính này đã giúp các băng đảng mua vũ khí và đã gây ra vô số thương vong cho dân thường khi các băng đảng tham gia vào những cuộc chiến tranh giành lãnh thổ để hoạt động trên toàn quốc. Trung tâm của mối quan hệ song phương nên là hành động mạnh mẽ và hợp tác chống lại những kẻ xấu trên, những kẻ thù chung của hai nước. Tổng thống Biden có thể chấm dứt vòng luẩn quẩn này bằng cách đưa ra các chính sách mới nhằm đảm bảo an ninh biên giới, chấm dứt nạn buôn người và đánh bại các băng đảng. Điều này sẽ mang lại cho chính quyền ông Biden đòn bẩy mà họ cần để buộc Tổng thống Mexico tăng cường nỗ lực ở phía biên giới nước ông. Bộ trưởng An ninh Quốc gia cực hữu mới của Israel, ông Itamar Ben-Gvir cho biết hôm Chủ nhật 8 tháng 1 rằng ông đã chỉ thị cho cảnh sát gỡ cờ Palestine khỏi các không gian công cộng. Luật pháp Israel không cấm cờ Palestine, nhưng cảnh sát và binh lính có quyền gỡ bỏ chúng trong trường hợp họ cho rằng có mối đe dọa đối với trật tự công cộng. Chỉ thị từ Bộ trưởng Ben-Gvir, người đứng đầu một đảng theo chủ nghĩa dân tộc cực đoan trong chính phủ mới của ông Benjamin Netanyahu,
và với tư cách là Bộ trưởng Giám sát lực lượng cảnh sát, dường như ông đang quyết tâm thể hiện một đường lối cứng rắn. Điều này diễn ra sau khi một tù nhân Palestine thụ án lâu năm được trả tự do vào tuần trước, bị kết tội bắt cóc và giết một người lính Israel vào năm 1983, đã vẫy cờ Palestine khi được chào đón như anh hùng tại ngôi làng của anh ở miền Bắc Israel. Ông Ben-Gvir trong một tuyên bố nói rằng vẫy cờ Palestine là hành động ủng hộ chủ nghĩa khủng bố. Ông nói tiếp, không thể có chuyện những kẻ vi phạm pháp luật vẫy cờ khủng bố, xúi giục và khuyến khích khủng bố. Vì vậy tôi đã ra lệnh gỡ bỏ những lá cờ ủng hộ khủng bố khỏi không gian công cộng và ngăn chặn việc kích động chống lại Israel. Người Ả Rập ở Israel chiếm khoảng 1/5 dân số và hầu hết là hậu duệ của người Palestine, vẫn ở lại quốc gia mới thành lập sau cuộc chiến tranh giành độc lập năm 1948. Họ từ lâu đã tranh luận về vị trí của mình trong nền chính trị Israel, giữa cân bằng di sản Palestine với quyền công dân Israel của họ. Nhiều người xác định họ vẫn thuộc về Palestine. Vào tháng 12 năm 2022, Hải quân Singapore đã hạ thủy chiếc tàu ngầm thứ hai và thứ ba trong số 4 chiếc thuộc lớp Invisible mới, có tên là Impeccable và Illustrious. Việc giao chiếc đầu tiên tên là Invisible đã bị trễ sau khi ra mắt vào năm 2019 do đại dịch. Covid-19 có thể đã làm đình trệ chuỗi cung ứng và tàn phá nền kinh tế toàn cầu, khi thế giới chi hàng nghìn tỷ đô la cho các biện pháp ứng phó đại dịch và các gói kích thích kinh tế khổng lồ. Nhưng chi tiêu quốc phòng trong thời gian này hầu như không giảm. Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, SIPRI, đã đánh giá rằng chi tiêu quân sự thế giới lần đầu tiên vượt mốc 2.000 tỷ đô la Mỹ vào năm 2021, hai trong số 5 quốc gia chi tiêu nhiều nhất ở châu Á, Thái Bình Dương, gồm Trung Quốc và Ấn Độ. Nhật Bản gần đây cũng thúc đẩy chi tiêu quốc phòng chưa từng có, dự kiến tổng cộng 324 tỷ đô la Mỹ trong các năm tài chính 2023 đến năm 2027. SIPRI cũng nhận thấy rằng, mặc dù buôn bán vũ khí toàn cầu giảm nhẹ từ năm 2017 đến năm 2021, nhưng nhập khẩu vũ khí của Đông Á và các nước khu vực châu Đại Dương đang tăng. Những đánh giá như vậy có xu hướng dẫn đến kết luận rằng một cuộc chạy đua vũ trang đang diễn ra ở châu Á, ngay cả khi các quốc gia tiếp tục vật lộn với những bất ổn kinh tế toàn cầu do đại dịch và cuộc chiến ở Ukraine. Nhưng động lực cho việc chi tiêu vũ khí nhiều hơn rõ ràng đã bắt đầu trước khi cuộc chiến Ukraine khởi phát, dẫn tới việc thúc đẩy ngân sách quốc phòng. Hàng hải ở châu Á Thái Bình Dương là mối quan tâm lớn và lâu dài, thúc đẩy việc hiện đại hóa lực lượng hải quân, đặc biệt là với tàu ngầm, thường được coi là công cụ hữu ích để một lực lượng hải quân yếu hơn chống lại kẻ thù mạnh hơn. Những chiến công trong quá khứ của các tàu ngầm nằm trong tay bên được cho là yếu hơn, trước đối thủ mạnh hơn, càng củng cố ý tưởng rằng lực lượng dưới đáy biển là vô cùng cần thiết. Tàu ngầm San Luis của Argentina đã tạo ra chấn động trong chiến tranh Falklands năm 1982, đến nỗi Vương quốc Anh đã dành nhiều nỗ lực chống tàu ngầm không tương xứng để đối phó với mối đe dọa đặc biệt này. Sự phổ biến tàu ngầm sau đại dịch ở châu Á Thái Bình Dương là một bức tranh phức tạp. Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc đang tăng cường năng lực dưới đáy biển. Đáng chú ý, Nhật Bản đã mở rộng hạm đội tàu ngầm từ con số 20 trước đại dịch vào năm 2019 lên 22 chiếc vào cuối năm 2022. Trong cùng thời gian, Hàn Quốc đã tăng hạm đội tàu ngầm từ 16 lên 19. Các cường quốc hải quân ở khu vực cũng giới thiệu những tàu chiến bên dưới mặt nước lớn hơn, yên tĩnh hơn và khả năng tấn công tầm xa tốt hơn. Vào cuối năm 2021, nhiều sự chú ý đã đổ dồn vào kế hoạch của Úc nhằm sở hữu tàu ngầm tấn công chạy bằng năng lượng hạt nhân. Theo thỏa thuận AUKUS với Vương quốc Anh và Hoa Kỳ, rất nhiều động thái như trên đang khiến cuộc đua tàu ngầm ở châu Á ngày càng quyết liệt, được dự báo có thể mang đến rủi ro ngày càng lớn và căng thẳng ngày càng dai dẳng. Các nhà phân tích cho biết, doanh số bán nhà ở Trung Quốc có khả năng phục hồi do một số thành phố tiếp tục nới lỏng lãi suất, thế chấp tối thiểu cho những người vay tiền mua nhà lần đầu. Điều này sẽ tiếp thêm động lực cho sự phục hồi kinh tế đang diễn ra. Theo cơ chế mới, các thành phố có giá nhà giảm trong 3 tháng liên tiếp được phép tạm thời duy trì, hạ thấp hoặc loại bỏ giới hạn về lãi suất thế chấp. Ủy ban điều tiết ngân hàng và bảo hiểm Trung Quốc cho biết như vậy trong một tuyên bố gần đây. Ông Ni Hong, Bộ trưởng Nhà ở và Phát triển Đô thị Nông thôn, nói với Tân Hoa Xã rằng các khoản thanh toán trước và lãi suất thế chấp cho người mua nhà lần đầu được giảm bất cứ khi nào thích hợp. Nhờ cơ chế mới, các nhà phân tích cho rằng khoảng một nửa trong số 70 thành phố lớn của Trung Quốc đủ điều kiện để nới lỏng mức tối thiểu lãi suất thế chấp trong tương lai gần. Ông Chang Quang, trưởng bộ phận phân tích kinh tế vĩ mô tại CITIC Security cho biết, 38 trong số 70 thành phố lớn đã đủ điều kiện để được điều chỉnh lãi suất thế chấp tối thiểu. Việc giảm này sẽ giúp ổn định doanh số bán nhà và cải thiện sự phát triển lĩnh vực bất động sản. Ông Yang Jiajin, giám đốc Viện Nghiên cứu và Phát triển eHouse Trung Quốc cho biết, cơ chế trên đã mở rộng một biện pháp ngắn hạn được đưa ra vào tháng 9 thành một chính sách dài hạn, giúp chính quyền các địa phương linh hoạt điều chỉnh lãi suất thế chấp
để phù hợp với điều kiện thị trường mỗi khu vực. Vào tháng 9, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc đã cho phép các thành phố có giá nhà giảm liên tục được nới lỏng mức tối thiểu lãi suất thế chấp nhà lần đầu cho đến cuối năm 2022. Ông Su Shaolei, nhà phân tích của Viện Nghiên cứu Becky cho biết, dựa trên quyết tâm mạnh mẽ của chính quyền trung ương nhằm ổn định giá nhà, chúng tôi tin rằng đợt điều chỉnh này là cần thiết. Kinh tế Trung Quốc không thể phục hồi nếu như thị trường bất động sản ảm đạm như hiện nay. Chương trình thời sự quốc tế hôm nay đến đây là kết thúc. Ngọc Anh xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.